Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng ngày 12 tháng 9 phát sóng trên các nền tảng của FBNC. Bản tin hôm nay sẽ có những nội dung chính nổi bật sau đây. Vì sao máy bay không người lái của Trung Quốc là mối nguy gây bất ổn và xung đột khu vực? Liên quan đến mối quan hệ đầy sóng gió Mỹ-Trung, có phải Tổng thống Biden muốn đổi tên văn phòng đại diện của Đài Loan như ở Litva? Vì sao Mỹ, Trung Quốc tuyên bố tương phản về Đài Loan sau điện đàm giữa Chủ tịch Tập và Tổng thống Biden? Đáng chú ý, Đài Loan có thể mất đồng minh 80 năm vào tay Trung Quốc. Trước các thách thức đe dọa, Đài Loan quyết sản xuất hàng loạt tên lửa mới. Các tin nóng khác, các ưu tiên trong chuyến công du Đông Nam Á của Ngoại trưởng Vương Nghị là gì? Úc và Ấn Độ họp 2+2, tăng cường hợp tác an ninh đối phó Trung Quốc. Liên Hợp Quốc cho biết, kinh tế Afghanistan sụp đổ chính là món quà cho các nhóm cực đoan. Tin công nghệ, khám phá những sáng tạo ấn tượng tại Hội nghị Robot Thế giới năm 2021. Tất cả sẽ có trong bản tin của FBNC ngay sau đây. Các máy bay không người lái UAV của Trung Quốc ngày càng có thực lực và tinh vi hơn, đang trở thành mối nguy cho các nước láng giềng và có thể gây bất ổn, xung đột tiềm tàng ở khu vực. Theo tờ South China Morning Post hôm 11 tháng 9 cho hay, mới đây nhất là hồi cuối tháng 8, nhiều UAV Trung Quốc, bao gồm cả phiên bản vũ trang, liên tiếp áp sát Nhật Bản, buộc Tokyo phải điều tiêm kích giám sát. Đáng chú ý là đi cùng UAV còn có máy bay tuần thám biển I-8Q và trinh sát cơ điện tử I-9JB Trung Quốc. Nhưng theo tờ Nhật báo Hồng Kông, Trung Quốc không phải là quốc gia duy nhất phát triển và triển khai UAV trong khu vực. Hồi tháng 5 vừa qua, lần đầu tiên Hải quân Mỹ đã điều động 2 trinh sát cơ MQ-4C đến đóng quân tại Nhật Bản nhằm tăng cường khả năng tuần thám biển của hai nước. Theo tờ Asahi, ngoài kế hoạch phát triển hệ thống UAV kẻ địch, Tokyo còn quyết định bổ sung UAV cho lực lượng tuần duyên của mình để gia tăng giám sát trên khắp lãnh hải của Nhật Bản. Tờ South China Morning Post dẫn lời giới phân tích cho rằng chiến lược tập trung vào công nghệ UAV chỉ càng khoét sâu căng thẳng giữa Trung Quốc và Liên minh Mỹ-Nhật. Theo đó, ông Timothy Hill, một chuyên gia an ninh cấp cao của RAND Corporation, nhận định Trung Quốc có thể tiếp tục triển khai nhiều UAV trong tương lai hơn vì các lợi ích chính trị và quân sự. Ông nói, một đội quân UAV hùng mạnh của Trung Quốc sẽ đặt kẻ thù vào thế tiến thoái lưỡng nan. Vì sao? Các nước không phản ứng khi UAV Trung Quốc áp sát, họ sẽ cho Bắc Kinh cơ hội khẳng định sự hiện diện ở những khu vực tranh chấp. Còn nếu tấn công đáp trả, họ sẽ không thể tưởng tượng nổi Bắc Kinh sẽ hồi đáp thế nào đâu. Chuyên gia còn cho biết, đất nước tỷ dân có thể sẽ tăng cường UAV các quốc gia dọc dự án vành đai và con đường, nơi các lợi ích kinh tế Trung Quốc có thể bị đe dọa bởi những xung đột dân sự ở nước sở tại. Trước các thách thức từ đội UAV hung hãn và quyết tâm bảo vệ lợi ích quốc gia của Bắc Kinh, giới phân tích e ngại khu vực sẽ rơi vào tình trạng bất ổn. Theo đó, để chống trả Trung Quốc, các nước sẽ lao vào cuộc chạy đua vũ trang khốc liệt, khiến căng thẳng tiếp tục leo thang. Sau cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ, Trung Quốc, truyền thông đồng loạt đưa tin Hoa Kỳ dường như đang cân nhắc thay đổi tên cơ quan đại diện của Đài Loan ở Washington. Cụ thể, tờ Financial Times hôm 11 tháng 9 cho biết, chính quyền Tổng thống Biden đang nghiêm túc xem xét yêu cầu của các quan chức Đài Loan đổi từ Văn phòng Đại diện Kinh tế và Văn hóa Đài Bắc thành Văn phòng Đại diện Đài Loan. Theo Financial Times, ông Kurt Campbell, cố vấn cấp cao của ông Biden về các vấn đề châu Á, cũng như các quan chức khác của Hội đồng An ninh Quốc gia đều ủng hộ sự thay đổi này. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có quyết định cuối cùng được đưa ra. Hai nguồn thạo tin còn cho hay nội bộ Nhà Trắng vẫn đắn đo về việc đổi tên vì điều này có thể khoét sâu căng thẳng giữa Trung Quốc với cả Mỹ và Đài Loan, nhưng lại không mang lại nhiều lợi ích thực sự. Một người khác còn nói, mặc dù Đài Bắc đã đề xuất đổi tên từ hồi ông Donald Trump còn làm tổng thống, nhưng chỉ 2 tháng sau khi ông Biden nhậm chức, họ mới gửi yêu cầu chính thức cho Washington. Trong cuộc họp báo vào thứ Sáu ngày 10 tháng 9, một phóng viên đã hỏi người phát ngôn Bộ Ngoại giao Jalina Porter về đề xuất trên. Song bà Porter nói vẫn chưa có thông báo cụ thể. Bà nhấn mạnh sự ủng hộ của nước Mỹ đối với Đài Loan là vững chắc và Hoa Kỳ vẫn cam kết giữ mối quan hệ với hòn đảo. Cách đây không lâu, Litva đã trở thành quốc gia châu Âu đầu tiên cho phép Đài Loan mở văn phòng đại diện với tên gọi Đài Loan thay vì sử dụng tên gọi Đài Bắc như yêu cầu của Trung Quốc. Vụ việc đã thổi bùng căng thẳng giữa hai quốc gia, với Bắc Kinh lo sợ các nước khác sẽ làm quốc gia Baltic này gây ra hiệu ứng domino ở châu Âu. Cũng liên quan đến Đài Loan, từ cuộc điện đàm của Tổng thống Biden và Chủ tịch Tập Cận Bình, giới phân tích cho rằng cả hai cường quốc vẫn không thu hẹp được sự khác biệt về Đài Loan, dẫu các nhà lãnh đạo tiếp tục nỗ lực đối thoại. Một ví dụ điển hình chứng minh điều này là theo South China Morning Post, các tuyên bố của họ về Đài Loan đã có sự tương phản rõ ràng. Trong khi Bắc Kinh cho biết ông Biden không có ý định thay đổi cam kết của Mỹ về việc tuân thủ chính sách một Trung Quốc, thì phía Washington khẳng định họ không đề cập Đài Loan hay chính sách một Trung Quốc trong cuộc điện đàm. Theo ông Chong Yayan, PSG, quan hệ quốc tế tại Đại học Quốc gia Singapore, Bắc Kinh muốn làm nản lòng những gì họ coi là lực lượng ủng hộ độc lập,
Vì thế, họ mới đề cập đến chính sách một Trung Quốc khi được hỏi về bình luận của ông Biden. Tuy nhiên, tuyên bố này không thay đổi bất cứ điều gì về cơ bản, bởi hai bên luôn có bất đồng về Đài Loan, ông Chong nói thêm. Tôi nghĩ rằng cả hai bên đều nhận thức được sự rủi ro và sự leo thang không kiểm soát được, nhưng cả hai đều không muốn nhượng bộ vào thời điểm này. Mặt khác, theo Park Jong-jin, chuyên gia quan hệ quốc tế tại Đại học Ocean Trung Quốc, về phía Mỹ, khán giả trong nước là nhân tố chính đứng sau các tuyên bố của ông Biden. Ông nói, Tổng thống Biden có phải chịu áp lực trong nước nếu ông ấy đề cập đến chính sách một Trung Quốc trong tuyên bố của mình. Chuyên gia còn cho hay, dẫu cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo có phần giảm nguy cơ xung đột, nhưng đối đầu về Đài Loan vẫn có thể bùng nổ trong những tháng tới. Ông nói rằng, chính quyền Biden có thể coi Đài Loan là nhân tố quan trọng trong quan hệ Trung Mỹ và có những động thái tiếp theo để củng cố quan hệ với hòn đảo tự trị này. Căng thẳng xoay quanh Đài Loan đã leo thang từ những tuần gần đây khi Trung Quốc điều tới 19 máy bay quân sự, bao gồm oanh tạc cờ và máy bay tuần thám săn ngầm, bay vào khu vực phía tây nam Đài Loan. Còn trước đó, Mỹ vừa thông qua gói bán vũ khí trị giá 750 triệu đô la cho hòn đảo, trong đó có 40 đơn vị pháo tự hành. Quốc gia Trung Mỹ Honduras sắp bầu cử vào ngày 28 tháng 11 sắp tới và Đài Loan đang tỏ ra cực kỳ lo lắng bởi ứng cử viên hàng đầu cho ghế tổng thống là bà Xiomara Castro thay rằng bà sẽ tìm cách thiết lập quan hệ ngoại giao với Trung Quốc ngay khi đắc cử. Honduras là một trong số 15 quốc gia vẫn còn duy trì quan hệ chính thức với Đài Loan. Nữ chính trị gia Castro tuyên bố bà sẽ giúp điều chỉnh nợ công quốc gia thông qua công ty kiểm toán quốc tế. Dù vậy, ứng viên tổng thống Honduras không nói rõ bà có thể dùng biện pháp nào để đưa đất nước Trung Mỹ thoát khỏi nợ nần chồng chất, bao gồm có nhờ cậy tới Bắc Kinh hay không. Nợ công của Honduras vào cuối năm 2020 là hơn 13 tỷ đô la Mỹ, tương đương 55% GDP, khoảng 8,45 tỷ đô la Mỹ, trong số đó là nợ nước ngoài. Chuyên gia nghiên cứu Yên Chang Sang từ Đại học Quốc lập Chính trị ở Đài Bắc nhận định rằng Bắc Kinh sẽ không từ bỏ cơ hội giành lấy đồng minh Honduras trong bối cảnh Đài Bắc gần đây vừa đạt được những bước đột phá ngoại giao mới ở quốc gia châu Âu Litva. Chuyên gia Yên cho rằng dù không có bằng chứng Bắc Kinh muốn can thiệp vào bầu cử Honduras, nhưng họ đã liên tục sử dụng kế sách ngoại giao vaccine để giành lấy nhiều đồng minh của Đài Loan. Hồi tháng 5 vừa qua, Tổng thống Honduras José Orlando Hernández cũng đã bày tỏ lo ngại về các nước giàu tích trữ vaccine và tuyên bố sẵn sàng làm theo lời đề nghị của Bắc Kinh về mở ra một cầu nối ngoại giao để nhập khẩu vaccine từ Trung Quốc. Mỹ cuối cùng đã chen vào và giải quyết vấn đề vaccine cho Honduras, cũng là nhằm cứu Đài Loan một bàn thua trông thấy. Tuy nhiên, theo chuyên gia Yên, Bắc Kinh sẽ tiếp tục các nỗ lực ngoại giao để thuyết phục các đồng minh của Đài Loan ở Mỹ Latin như Honduras, Guatemala và Haiti đổi phe. Nếu kịch bản này xảy ra, đó sẽ là cơn khủng hoảng tồi tệ cho ngành ngoại giao Đài Loan. Hành pháp viện Đài Loan vào tuần tới dự kiến sẽ thông qua gói ngân sách đặc biệt do cơ quan phòng vệ của hòn đảo đề xuất nhằm sản xuất tên lửa, với kinh phí dự kiến lên tới 240 tỷ Đài tệ, tương đương gần 8,7 tỷ đô la. Theo một quan chức nói với tờ Taipei Times hôm 10 tháng 9, lập pháp viện dự kiến sẽ thông qua đề xuất ngân sách sớm nhất vào thứ Năm tuần tới và chuyển qua lập pháp viện với mức độ ưu tiên hàng đầu. Nếu ngân sách được thông qua, đơn vị sản xuất tên lửa của Đài Loan sẽ có thêm 40 tỷ Đài tệ so với kế hoạch ban đầu. Đài Loan đã có nhu cầu bức thiết tăng cường sản xuất vũ khí quốc phòng nội địa. Một quan chức cho biết, cơ quan phòng vệ đã đề nghị Viện Khoa học và Công nghệ Trung Sơn đẩy nhanh sản xuất hàng loạt các tên lửa có độ cao chính xác và tầm bắn xa. Hiện những loại tên lửa mà Đài Loan đang triển khai bao gồm tên lửa đất đối không Thiên Cung 2B và Hùng Phong 2E đều có tầm bắn từ 250 đến 600 km. Ngoài ra, Đài Loan còn đang ra sức phát triển phiên bản mới của tên lửa chống hạm Hùng Phong 3, cũng như nhiều loại tên lửa có tầm bắn xa hơn 1.000 km, bao gồm các biến thể của Hùng Phong 2E và Thiên Cung 3. Ngoài ra, Đài Loan còn đang phát triển dự án tên lửa siêu thanh chưa được đặt tên. Một kế hoạch khác là tên lửa hành trình không đối không tầm trung Vân Phong cũng đang được phát triển. Trong một diễn biến khác, lãnh đạo Thái Anh Văn vừa qua đã đến thăm Bộ Tư lệnh Tên lửa và Phòng không của Không quân, nhà máy 209 của Cục Vũ khí và Lữ đoàn Hải Phong của Hải quân. Bà Thái kêu gọi phi đội thứ 2 của lữ đoàn vừa mới được thành lập hồi tháng trước hãy dốc toàn lực hoàn thành nhiệm vụ trong cuộc tập trận Hán Quang vào tuần sau. Lữ đoàn nói trên đang sử dụng nhiều bệ phóng di động để bắn tên lửa Hùng Phong 3. Màn thể hiện của họ trong cuộc tập trận Hán Quang sắp tới sẽ giúp quân đội Đài Loan đánh giá chính xác khả năng chiến đấu của lữ đoàn quan trọng này. Bắc
Bắc Kinh đang tìm cách thúc đẩy quan hệ với các nước láng giềng Đông Nam Á bằng chuyến công du của Ngoại trưởng Vương Nghị. Tờ South China Morning Post hôm 11 tháng 9 cho biết, đây là lần thứ hai chỉ trong vòng 1 năm ông Vương đến thăm khu vực và diễn ra 3 tuần sau chuyến thăm châu Á của Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris. Bên cạnh Việt Nam, ông Vương còn đến Campuchia, Singapore và sau đó tới Hàn Quốc từ ngày 10 đến 15 tháng 9. Theo giới phân tích, đây là nỗ lực mới nhất của Bắc Kinh nhằm đối trọng sức ảnh hưởng của Hoa Kỳ ở khu vực trọng yếu. Chang Xiaohe, một chuyên gia quan hệ quốc tế của Đại học Renmin ở Bắc Kinh cho biết, việc xây dựng lòng tin chiến lược, đặc biệt với Việt Nam, sẽ là yếu tố quan trọng trong chương trình nghị sự của ông Vương. Ông nói vaccine Trung Quốc sẽ đóng vai trò quan trọng giúp Việt Nam chiến đấu chống lại đại dịch và sự hỗ trợ kịp thời của Bắc Kinh sẽ xây dựng lòng tin chiến lược giữa hai nước. Vào hôm 11 tháng 9, Phó Chủ tịch Trung Quốc Vương Kỳ Sơn tuyên bố Bắc Kinh sẽ ưu tiên phân phối vaccine COVID-19 cho Đông Nam Á, trong bối cảnh khu vực này đang nỗ lực đẩy mạnh tiêm chủng. Ông còn cho biết tính đến nay, Trung Quốc đã giao gần 200 triệu liều vaccine cho các nước thành viên ASEAN. Cùng ngày, hãng Reuters đưa tin Trung Quốc sẽ viện trợ thêm 3 triệu liều vaccine cho Việt Nam trong năm nay, nâng tổng số vaccine viện trợ của Trung Quốc lên 5,7 triệu liều. Trước đó, vào hôm 10 tháng 9, Việt Nam cũng đã phê duyệt khẩn cấp vaccine Hayavac do Trung Quốc sản xuất và đóng gói tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Đây là vaccine ngừa COVID-19 thứ 7 được lưu hành tại Việt Nam. Bên cạnh ngoại giao vaccine, giới quan sát nhận định phục hồi kinh tế hậu đại dịch sẽ là một ưu tiên khác trong chuyến công du của ông Vương. Nói về điều này, Nhật báo Hồng Kông cho biết xuất khẩu trong tháng 8 của Trung Quốc tăng 25,6% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt tổng giá trị 294,32 tỷ đô la Mỹ. Trong đó có 39,49 tỷ đô la Mỹ thuộc về các nước ASEAN, khu vực vốn là đối tác thương mại lớn nhất của Bắc Kinh. Theo ông Su Libin, nhà nghiên cứu cấp cao của Học viện Khoa học Xã hội Trung Quốc, ông Vương có khả năng sẽ thúc đẩy các nước phê duyệt sớm Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP nhằm loại bỏ 90% thuế quan. Được biết, đây là hiệp định thương mại tự do lớn được đề xuất giữa 10 quốc gia thành viên của ASEAN và 6 đối tác đối thoại, bao gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Úc và New Zealand. Cho đến nay mới chỉ có Trung Quốc, Nhật Bản, Singapore và Campuchia phê chuẩn thỏa thuận, trong khi giới chức Bắc Kinh đã nhiều lần bày tỏ hy vọng rằng nó sẽ bắt đầu có hiệu lực vào đầu năm sau. Các ngoại trưởng và bộ trưởng quốc phòng hai nước Úc, Ấn Độ vừa có cuộc đối thoại cấp cao 2+2 tại New Delhi vào hôm qua 11 tháng 9 nhằm thắt chặt mối quan hệ song phương. Trước đó, Ngoại trưởng Úc Marise Payne và Bộ trưởng Quốc phòng Peter Dutton đã đến thủ đô Ấn Độ vào hôm thứ Sáu, chuẩn bị tham gia vào nhiều cuộc thảo luận để củng cố hợp tác chiến lược và quốc phòng. Bà Payne và ông Dutton đã gặp Ngoại trưởng Ấn Độ Subramaniam Jaishankar và Bộ trưởng Quốc phòng nước này Rajnath Singh. Trong khuôn khổ chuyến thăm Ấn Độ, Ngoại trưởng Úc bày tỏ, bất chấp khủng hoảng y tế và kinh tế mà khu vực chúng ta đang phải gánh chịu, Úc và Ấn Độ đã nâng tầm quan hệ song phương lên mức cao chưa từng thấy trong lịch sử, mở ra viễn cảnh hợp tác của chúng ta vì một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương rộng mở, trường tồn và thịnh vượng. Tôi nghĩ rằng Úc và Ấn Độ đã phát triển tình bạn gắn kết hơn bao giờ hết. Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Úc cho hay, chúng ta có nhiều vấn đề quan trọng để thảo luận. Sự bất ổn của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương vẫn luôn là mối lo ngại đối với chính phủ và người dân hai nước. Việc tăng cường hợp tác quốc phòng giữa Úc và Ấn Độ, vì vậy cần phải được ưu tiên hàng đầu, theo quan điểm của tôi. Và tôi rất mong đợi vào cuộc đối thoại ngoại giao và quốc phòng cấp bộ trưởng 2+2 ngày hôm nay. Tôi nghĩ rằng cuộc gặp sẽ mở ra cơ hội để chúng ta đạt được những kết quả to lớn, giúp củng cố mối quan hệ quốc phòng và an ninh của chúng ta lên một tầm cao mới. Cùng với Nhật Bản và Mỹ, Ấn Độ và Úc là các thành viên của Bộ Tứ Kim Cương, một liên minh do Washington dẫn đầu với mục đích xây dựng tường thành chống lại sự trỗi dậy của Trung Quốc về chính trị, kinh tế, thương mại, cũng như các hoạt động bành trướng quân sự khắp nhiều vùng biển ở Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi quốc tế có cơ chế phù hợp để viện trợ tài chính cho Afghanistan, ngăn cản nền kinh tế nước này sụp đổ, dẫn tới tình huống thảm họa cho người dân và còn có thể khiến các tổ chức cực đoan lợi dụng rối ren để thực hiện những âm mưu nguy hiểm. Phát biểu của ông Guterres đưa ra sau khi đặc phái viên tại Afghanistan là Deborah Lyons vào hôm thứ Năm cảnh báo trước Hội đồng An ninh rằng việc đóng băng hàng tỷ đô la tài sản Afghanistan ở nước ngoài, ngăn cản chúng rơi vào tay Taliban chắc chắn sẽ tạo ra một sự sụp đổ thảm khốc về kinh tế. Hiện giờ, Liên Hợp Quốc còn không thể trả lương cho chính các nhân viên ở Afghanistan. Trích lời Tổng thống Guterres chia sẻ, ông nói thêm, chúng ta phải tìm ra cách để tránh tình huống kinh tế Afghanistan đổ vỡ, vì nó không chỉ gây ra thảm cảnh cho người dân, mà theo quan điểm của tôi, tình huống hỗn loạn ấy sẽ là món quà cho những tổ chức cực đoan tại Afghanistan.
Hiện giờ, Al-Qaeda và Tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng nhánh Khorasan, gọi tắt là ISK, đã triển khai hoạt động ở Afghanistan. Ông Guterres còn cho biết thêm, đã thảo luận với Giám đốc Quỹ tiền tệ quốc tế IMF Kristalina Georgieva về sự cần thiết phải có những cơ chế để đưa tiền mặt chảy vào Afghanistan. Trước đó, IMF đã nhanh chóng chặn Taliban tiếp cận khoản tiền dự trữ để ứng phó khẩn cấp trị giá khoảng 440 triệu đô la Mỹ. Ngoài ra, phần lớn trong 10 tỷ đô la Mỹ của Ngân hàng Trung ương Afghanistan hiện được lưu trữ ở nước ngoài và đã bị đóng băng kể từ khi Taliban kiểm soát Kabul vào tháng trước. Khoản tiền đóng băng tỷ đô này được xem như một công cụ của phương Tây để gây sức ép cho phong trào Hồi giáo. Mặt khác, Liên Hợp Quốc đang cố gắng đảm bảo các công việc cứu trợ nhân đạo tiếp tục ở Afghanistan, nơi có ít nhất 18 triệu người, tương đương một nửa dân số đang cần được giúp đỡ khẩn cấp. Ông Guterres nhấn mạnh, chúng tôi vẫn đang duy trì liên lạc với Taliban và chúng tôi tin rằng đối thoại với họ là điều cực kỳ cần thiết ngay lúc này. Chuyến bay thương mại thứ hai sau khi Taliban thành lập chính phủ tạm thời đã khởi hành rời khỏi Kabul vào hôm 10 tháng 9. Chuyến bay đầu tiên đã được nối lại vào ngày trước đó, chở hơn 100 hành khách nước ngoài, bao gồm công dân Mỹ rời khỏi Afghanistan. Hai chuyến bay thương mại đánh dấu một nỗ lực quan trọng của Taliban trong việc điều hành đất nước sau khi giành được quyền lực từ tay chính quyền cũ do Mỹ hậu thuẫn. Tuy nhiên, điều đáng nói là các báo cáo về tình trạng bạo lực với phụ nữ người nước ngoài và phóng viên đang ngày càng gia tăng. Mặt khác, sự rời đi của thêm vài trăm người nước ngoài ở sân bay Kabul không có ý nghĩa gì nhiều với người dân Afghanistan khi họ đang lo sợ thấp thỏm cho tương lai của mình dưới sự cai trị hà khắc theo luật Hồi giáo được Taliban diễn giải. Chính quyền trước đó của Taliban đã bị liên quân do Mỹ dẫn đầu lật đổ. Hiện giờ, chính phủ tạm thời của Taliban vẫn bao gồm một số thành viên chủ chốt trước năm 2001, cộng thêm một số phiến quân mà Mỹ truy nã liên quan đến các sự vụ bạo lực cực đoan. Vì những điều nêu trên, chính phủ mới của Taliban có vẻ khó nhận được sự công nhận từ phương Tây. Ngư dân và các chủ quán ăn ở Đài Loan vào hôm 11 tháng 9 đã neo đậu tàu thuyền, đóng cửa tiệm để sẵn sàng đón bão Chantu. Từng có thời điểm Chantu được cơ quan khí tượng Đài Loan xếp vào nhóm siêu bão. Tuy nhiên, nó đã suy yếu khi vượt qua kênh Ba Sĩ, ngăn cách giữa Philippines với Đài Loan. Hiện giờ, bão Chantu vẫn sẽ gây mưa lớn và gió giật mạnh, tuy nhiên ít có khả năng tấn công trực diện vào đất liền Đài Loan, theo cơ quan khí tượng của hòn đảo dự báo. Theo đó, bão Chantu có thể càn quét một số khu vực thưa thớt dân cư ở bờ phía đông Đài Loan vào đêm thứ Bảy và sáng Chủ nhật 12 tháng 9, sau đó tiến về tỉnh Chiết Giang và thành phố Thượng Hải, Trung Quốc. Các hãng hàng không Đài Loan vào trưa hôm qua đã đình chỉ chuyến bay nội địa, tuy nhiên dịch vụ hàng không quốc tế không bị ảnh hưởng nhiều. Chính quyền cũng đã ban hành cảnh báo thảm họa, chẳng hạn như lở đất và lũ quét có thể xảy ra. Một cơn lốc xoáy bất ngờ đã quét qua đảo Pantelleria của Italia, khiến ít nhất 2 người thiệt mạng và 9 người bị thương, hãng Reuters hôm 11 tháng 9 đưa tin. Theo đoạn video do người dân địa phương ghi lại cho thấy, nhiều xe cộ bị quật lật úp, còn các tòa nhà thì hư hại khá nghiêm trọng sau trận lốc xoáy. Truyền thông địa phương còn cho hay, một nhân viên cứu hỏa đang làm nhiệm vụ và một người đàn ông 86 tuổi đã thiệt mạng trên hòn đảo du lịch nổi tiếng ngoài khơi Sicily. Lực lượng cứu hộ hôm 11 tháng 9 vẫn đang nỗ lực tìm kiếm những người có khả năng mất tích, đồng thời khẩn trương khắc phục hậu quả sau thảm họa thiên tai. Một robot trông như nhà khoa học, Albert Einstein, có thể nói tiếng Hoa, những chú chó thích nhào lộn hay một nghệ sĩ piano dựa trên công nghệ trí tuệ nhân tạo AI và còn rất nhiều sản phẩm công nghệ khác vừa được giới thiệu tới công chúng tại Hội nghị Robot Thế giới 2021. Khai mạc từ ngày 10 tháng 9 ở Bắc Kinh, theo ban tổ chức, các sáng tạo trong hội nghị lần này tập trung vào ngành dịch vụ, giải trí, ví dụ như một chú chó robot do Deep Robotics sản xuất, có thể thay thế con người thực hiện một số công việc. Robot có thể thích ứng với các địa hình như cầu thang, dốc, đường sỏi, cỏ. Ngoài ra, tại sự kiện còn có robot được gọi là điều dưỡng, một chiếc xe lăn được cơ giới hóa, có thể tự động đưa ai đó vào bồn tắm hoặc nhà vệ sinh, sau đó lại quay lại giường. Theo người sáng lập, Trung Quốc, nơi có tỷ lệ dân số già cao, là thị trường đầy tiềm năng của loại robot AI này. Robot sẽ giải quyết vấn đề về nhân lực, bởi ngày nay, nhiều người trẻ không còn mặn mà với các công việc chăm sóc người khuyết tật. Được biết, Hội nghị Robot Thế giới sẽ kéo dài đến thứ Hai, ngày 13 tháng 9. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin quốc tế sáng hôm nay. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những diễn biến nóng nhất về tình hình thế giới. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.